Hello, chào mừng các anh chị các bạn đến khóa học tiếng phát âm tiếng Anh ở trình độ nâng cao. Các anh chị các bạn, chúng ta sẽ học bài 36. She got an essay to write, tức là chúng ta sẽ phát biểu nói chuyện. Đây là khái niệm mới đối với người Việt chúng ta. Trong một cái câu chuyện, một câu nói thì đa số là có một số từ mà ta gọi là không nổi bật các bạn, từ không nổi bật, mà những từ nào mà cuối cùng không nổi bật mình cứ nghe tới để cuối cùng mình coi nó là nội dung gì, nhưng thực chất là nó không có trống rỗng ha. Nó cuối cùng là nó không có nội dung gì cả, không mang ý nghĩa gì thông tin mới, cho nên là nó nghĩa là không nổi bật ở trên các từ nội dung trống cuối cùng các bạn. Những từ cuối cùng này, một số từ ở đơn vị cuối bài phát biểu không nổi bật vì chúng trống, nghĩa là chúng không mang thông tin gì mới hết. Cho nên là chúng ta một số từ trống rỗng là empty, đây còn empty là không có nghĩa, vì chúng đề cập đến một cái gì đó hoặc ai đó đã được đề cập rồi thì mình đâu cần phải nói nữa, là mình không nói ha. Ví dụ như đây các bạn sẽ là Gail talk to me about Oscar as if I knew him well, although I never met her brother, các bạn ha. Thì các bạn thấy đâu những từ này các bạn biết là từ her brother, là từ này là her brother là từ trống nè, không có nghĩa các bạn. Ở cuối cùng là her brother tương đương Oscar, mình có thể không nói nó cũng được ha. Although I never met her, thì đó, he's always asking my advice on what flowers to plant, even though I don't know about anything about gardening. About đó là cái gì, gardening ha, rồi gardening là trồng hoa gì đó. Thì tức là câu này không có ý nghĩa, từ này không nghĩa. Nếu lúc khuyên hỏi tôi lời khuyên về việc trồng hoa gì, mặc dù tôi không biết gì về làm vườn, hoặc là bởi vì chúng có nghĩa giống như những điều nói trước đó hoặc ngụ ý bối cảnh trước đó, cho nên là những từ đó là số này nó không có nghĩa. Thì chúng ta nghe thử với tốc nói như thế nào anh chị các bạn ha. Gail talked to me about Oscar as if I knew him well, although I've never met her brother. Đó. He's always asking my advice on what flowers to plant, even though I don't know anything about gardening. There's about gardening ha. Nó lên giọng là about gardening. Meeting tonight at Carl's. There's a meeting tonight at Carl's. Hadn't I already told you about that? Hadn't I already told you about that? Hadn't I already told you about that? Các bạn nghe chữ told lên giọng ha. I thought Hiroshi lived in the north of Tokyo, but in fact he lives on the other side of the city. But in fact he lives on the other side of the city. Các bạn chữ order này rất là nhấn mạnh ha. Ngụ ý là the north of the Tokyo này các bạn ha. Side of the city có nghĩa là gì? The north of the Tokyo, phía bắc của thành phố. Cho nên mình điện từ phía sau nó không có nghĩa mà nó lặp đi là phía trước các bạn ha. Can you translate this for me? Can you translate this for me? But you know I don't speak French. But you know I don't speak French. Yêu cầu vẫn dịch ngữ gần người nói rằng yêu cầu dịch dùm ha, dịch dùm này được cho thôi, có hai bạn hay dịch dùm, nhưng mọi người nói nghĩa rằng tôi không biết nói tiếng Pháp, nghĩa nói rằng tôi nói tiếng Pháp, nhưng thực chất là tôi không biết. You know I don't speak French các bạn ha, nhưng bạn biết tôi không nói được tiếng Pháp mà. Một số từ trống rỗng vì ý nghĩa của chúng rõ ràng so với những gì đã nói trước đây. Ở đây như các bạn sẽ đây ha. Tiếp theo là gì? Ví dụ như từ gì thì các bạn sẽ thấy là who left the tap running các bạn ha. Đó thì ý nghĩa là vậy ha. I must get my hair cut. I must get my hair cut. Tôi phải đi cắt tóc thôi. 36. A. Gail talked to me about Oscar as if I knew him well, although I've never met her brother. Các bạn nghe lại ha. He's always asking my advice on what flowers to plant, even though I don't know anything about gardening. There's a meeting tonight at Carl's. Hadn't I already told you about that? I thought Hiroshi lived in the north of Tokyo, but in fact he lives on the other side of the city. Can you translate this for me? But you know I don't speak French. B. Who left the tap running? I must get my hair cut. I must get my hair cut. Chữ hair các bạn ha.
Và I must get my hair, tức mình đã hiểu rồi, cut. She says she can't or nè các bạn ha. Running, cut, to write, to do là những ý nghĩa có thể dự đoán được trong những ngữ cảnh này các bạn ha. Ý là gì đó? Running nè. You hold up the tab. Mình nhìn vô ngữ cảnh mình nhớ là running. I must get my hair cut. Thì những từ này đến là từ dự thừa đó. Ý là mình nói là gì các bạn ha. Mình không chú ý nó, mình chú ý là những từ mà được nhấn mạnh trọng âm hay nhấn nguyên là nhấn mạnh đó, nhấn mạnh này các bạn ha, mà ý nghĩa nhấn mạnh chứ không phải trọng âm đâu nha, liên quan trọng âm là một từ thôi. Rồi các bạn nghe tiếp nha. She says she can't come out. She's got an essay to write. She got an essay to write. I'll see you in about an hour. First, I've got some shopping to do. Các bạn nghe chữ shopping rất là to. Shopping to do. When does the eclipse start? When does the eclipse start? About an hour from now. About an hour from now. Where does Karen live? A couple of miles from here. Đó. A couple of miles. Hiển nhiên là mình nghe chữ a miles from here chứ. Now với here là những điểm chiếu thông thường trong bối cảnh như thế này, cho nên là mình có thể coi như là nó không cần nói mình cũng hiểu ha. I'm not going out in this weather. I'm not going out in this weather. Why don't we meet at your house? Why don't we meet at your house? Look, there's a mouse in the corner of the room. Careful! You're spilling your soup all over the table. Các bạn thấy không? Look, there's a mouse in your corner of the room. Carefully, you're spilling your soup all over the table. Vậy ra có một số cụm từ thành ngữ thường gọi trống ở cuối câu các bạn chị hay các bạn sẽ thấy ha. Thì mình sẽ nghe thử ha tiếp sau. Tiếp ha. I found out that I didn't have to make a speech at the meeting after all. 36. C. I found out that I didn't have to make a speech at the meeting after all. It was a real weight off my shoulders. It was a real weight, các bạn, real weight of my shoulders các bạn ha. Thực chất là cái thành ngữ đi theo này là nó cụm mà ai cũng biết ha. Real weight of my shoulders, ai biết là tự nhiên real weight thì nó chơi cái gì of my shoulders. Thì một số thành ngữ thường có từ bỏ trống phía cuối, tức những từ nó không có nghĩa nhiều. Tôi phát hiện rằng rốt cuộc là tôi không phải phát biểu ở cuộc họp đó, đó là một trọng lượng thực sự trên vai tôi là một hoặc là nhẹ gánh nha, nhẹ gánh ha. It was with her fourth novel that she really made a name for herself. Made a name là làm nổi tiếng các bạn. She really made a name for herself. Cái chính là làm nổi tiếng, làm cô ta nổi tiếng á. Làm tên tuổi cô ta nổi tiếng, đã tạo dựng nên tên tuổi cô ta. Mình dịch cái từ này make a name là tạo dựng tên tuổi của cô ta for herself. Ha. Rồi tiếp. How did you find out I was leaving? Let's just say a little bird told me. Bạn nghe, little bird to me, kéo dài chút xíu ha. Little bird to me, từ này told me là không có ý nghĩa gì hết, cho nó không nói cho bạn biết ai đã nói gì với tôi, nhưng mà Being a builder is a hard job, even at the best of times. Even at the best of times, các bạn ha. Những từ bự này là những từ là chính các bạn ha, ta không cần phải nghe từ phía sau. Giờ tôi cho các bạn nghe thử bài tập để mình coi thế nào. Prominent are underlined and the prominent syllables in this word are in the capital letter. Hãy nói to và các unit các bài phát biểu đánh dấu bảo đảm rằng bạn chỉ làm cho các những từ gạch chân nổi bật lên và liên kết các từ trong các đơn vị nói với nhau một cách chân chuông mà không bị tạm dừng các bạn chị ha. Đó là cái việc mà mình phải làm. .1 Example.
He kept telling me to be careful with the bones, as if I'd never eaten fish before. No. Fish One. before. Can you give me a lift? But you know I can't drive. But you know I can drive các bạn ha. 2. Do you think England will beat Australia? No idea. I'm not interested in cricket. I'm not interested in cricket các bạn. Interesting in cricket ha. 3. If I get the position, I'm going to buy a new car. But you haven't even applied for the job yet. But you haven't even applied for the job yet. Thì chữ apply này các bạn, apply này chính là từ quan trọng ha. Apply for the job yet. 4. I could only see the end of the queue, but in fact, there were hundreds of people waiting. Các bạn, hundreds of people waiting. Cái đó quan trọng ha. Rồi. Thì bên đó thôi coi, I didn't have any water. Thì phía sau phải gì? To drink, hiển nhiên là mình hiểu là to drink ha. Ý là gì ha? Người ta đánh đố mình để mình từ thì mình không nói nhưng mà mình vẫn hiểu được từ là to drink, to drink các bạn ha. I was going to bed when the doorbell. 36.2. Wow. Example. I was just going to bed when the doorbell rang. Doorbell rang. 1. We didn't have any water to drink. We didn't have any water. Làm gì? To drink đúng không? 2. Last night my car alarm went off. Last night my car alarm gì? Went off đúng không? Bị hư. 3. How's your work going? How's your 4. work gì? How's your work going? Waiter, there's a fly in my soup. There's a fly in my soup ha. 5. Get to the bus station, and our house is a couple of minutes' walk from there. When you from there. 6. Mình dễ hiểu ha. I wonder what's in that box she's holding. Đó. Thì từ cuối này không phải Seven. quan trọng. The bridge will be finished a year from now. 8. Let's have the meeting at my place. 9. What's that book you're reading? You're reading. 10. You're reading ha. What's the smell in here? What's the smell in here? Smell thì mình nói tới đây là đã hiểu rồi. Chữ in here phía sau nó có ý nghĩa nhiều ha. Thì ý câu chuyện đó là gì? Các bạn anh chị. Rồi chúng ta nghe thử. Tiếp theo.36.3. 1. Still no word from Dan? Oh well, I suppose no news is good news. 2. Tim has raised some objections to your proposals. Trust him to throw a spanner in the works. Cut 3. off for you nữa không? I'm looking after my 2 nephews this weekend. You really have your work cut out for you. 4. He's working in Barcelona for the summer. I'm sure he'll have a whale of a time. We'll have a wealth of time. 5. These cakes are great. Can I have another one? Sure, there's plenty more where that came from. Where that came from. 6. Paula didn't get the promotion she had been expecting. I bet that wiped the smile off her face. I bet that wiped the smile of her face. Smile of her face các bạn ha. Các bạn là xóa sạch nụ cười trên mặt của cô ấy đã ha. I bet that wiped the smile of her face. Smile of her face. Smile of her face. Wipe the smile of her face. Xóa hết nụ cười trên mặt của cô ấy. Tắt ngấm nụ cười, tắt ngấm nụ cười các bạn. Ý là tiếng Việt mình nói là vậy ha.